là pha mơ pha không trôi mà hoàn đấy ạ. Check the mic and make sure it sound right, boys. Cục chiên cả là máu chất mà máu ấy còn miên kham mấy mùi đấy một lóng dây bị em hay một trái tràn điện tái ớt kham ở đằng đấy lấy cho chai nhé đau máu tới như vậy khơi tạm phơi từ nó về cho cục lên buôn đọc sai. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots off.
đi không nó chặt mưa chặt ngoài khoáng chẳng má đạp cái này cho má này men này coi mà đạp pin đạp đấy phụ nông tự nó máu toàn bài à chẳng mình heo tắm trái đó cắt lưới lưới bông quế đấy anh đi đã cắt lưới nào đây má này giờ này cái này thơ một cái miếng này ở miếng sư cái áo miếng này thưa ba này thấy bao cây tháo gửi đang má này cắt lưới hả Tim sai. là pha mơ pha không trôi má bọn đấy ạ pha chưa không đi em bọn đấy Ôi thật trai ai tháo à sướng con bò to này buồn mình tìm mình đọc cô không? Nó bạch đọc cô thế. Nói cho sáng thông à sáng lại đây thật slo đúng cho mất ăn không mong. Ta mà thấy. Hay. Vô chơi cái mong ai tầm pin nhỉ? anh thao tầm pin là đây. Bạn bán tay không? Ai con tay. Anh đấy. Sáng lại coi mà đã thấy được xong luôn. Đưa con đưa tao cứ nào. Con đưa tự nhiên. Đạ bọn này à? Ê trông rồi. Anh bơ tôm nó nào bông? Bơ ấp khơi miên tiết. Trời mà. Mình cứ đứng không đâu. Miên ta. Vô. Một tờ tinh. Hai slo kẹ em phải tham miên à. Trời đi plak xe chặt cho nhau. Bạn đã co so chứ. Co mà đã ta cô. Đã hình báo cô công an đã đây. Lũ mưa sân. Và hốc prai. À ta khúc em hơi. Nó bà bọc cho mê công an thêm tận. Còn năm sân này. Ta lực đã lực lương ở trăm. Thế chả mà Bong với thứ nó thọt lại. Rồi, ai không ạ? Ai thay qua thay. Đấy tôi mai bưu. man đó. Mình thấy phải trả về chù rồi chứ. Chù thư đầy ai chứ. Không biết rồi chạy không.
Còn bạn